sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới rền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, rượu càng say cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Ơi làng quê miền Tây, ơi người dân miền Tây, thay chầu buồn cao đưa lối, duyên quê nắng mưa ngọt vui, vườn xanh có em chăm bón, vườn sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè, năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đó con đầu lòng, nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo! Tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè, năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngán. Cưới là nhậu tới sáng, hát là tôi xả láng, ông bà cô chú bác anh chị bạn bè 1 2 3 vô nha. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới rền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, rượu càng say cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Có em chăm bón, buồn sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè, năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đó con đầu lòng, nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say, một ngày vui gái trai cùng say. Vào xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hội hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới. Đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi, yêu em. Yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu giếm gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngỏ lời, em đâu dám e môi.
dòng trời vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân. Ngày vào xuân chưa em, sao chim em bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời. Báo cho hỏi người đã ký. Hỏi người đem qua thì gồm có 10 mâm, trong đó 2 mâm lễ và 8 mâm quà. Trong 8 mâm quà thì gồm có rượu, trà, bánh, trái. Trước là để cúng tổ tiên ông bà. Sau đó thì mời tất cả fan viên hai họ cùng thưởng thức. Và quý vị cũng xin thay mặt cho họ người gái cùng xin phép tặng mấy phần quà đây mình. Và xin phép mời đàn trai cho họ người gái thì đi thôi. Dương Văn Nhiệm và bà Nguyễn Bích Thị xin gửi lời chào đến tất cả văn viên hai hòa có mặt trong buổi lễ chú ý sáng hôm nay. Một lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe ngọt ngào, lời chào thân thương và nồng ấm nhất ạ. Xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Nói chung thì gia đình cũng có mời ông bà, cô bác, nội, ngoại, đôi bên cùng chư quý văn khách để chung vui cùng với gia đình, đồng thời để chúc mừng cho đôi tân hôn được trăm năm hạnh phúc. Đó là lý do chính của buổi lễ hôm nay. Đồng thời, các vị cũng được sự phân công của gia đình để dẫn chương trình trong buổi lễ tân hôn hôm nay. Lý do như các vị đã nói phần trên. Hai, giới thiệu đôi tân hôn ra mắt chính quyền và quý khách. Về nội dung của buổi lễ, một, lên đôi đèn. Hai, để làm lễ ông bà, cha mẹ và thân tộc hiện tại. Ba, xin ý kiến cảm tưởng của chính quyền địa phương và quý khách. Chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để mình chứng con tim? Anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không. Và hôm nay làm lễ tơ hồng thắp hương để tưởng nhớ ông bà tổ tiên. Và để tưởng nhớ ông bà tổ tiên, xin mời cô dâu và chú rể có 4 lễ cúi đầu. Xin mời cô dâu và chú rể chuẩn bị. Nhất lễ cúi đầu cầu nguyện. Nhị lễ cúi đầu gia tiên. Tam lễ cúi đầu họ nội. Và tứ lễ cúi đầu họ ngoại. Phần làm lễ ông bà bác cũ đã xong. Mời xin mời cô dâu và chú rể quay mặt chuẩn bị.
Nhất lệ cúi đầu hòa đại đấy. Nhị lệ cúi đầu hòa đại trai. Xin mời tất cả vang viên hòa chúc mừng cho cô dâu của chú đệ một tràng vỗ tay cực lớn và thật nồng nhiệt đi ạ. Và xin cảm ơn ngài những tràng vỗ tay của tất cả quý vị yêu. Đúng ly ra giùm con. Vô ghế đứng sát lại giùm anh. Dạ rồi. Ông chú bà cô cũng ly giùm con luôn à. Dạ rồi. Chú rể đứng sát lại cô dâu ơi, chú rể. Vâng, xin cảm ơn những lời tổ chức của tôi rất là nhiều. Và như chuẩn bị thì hai cháu cũng xin tổ chức cho cô mặt dội mặt thẹn. Rồi, chú rể đứng sát. Chú rể biển non xanh đang. Theo nhau cho chọn phu thê cùng chàng. Theo cha theo mẹ đã đành. Theo đôi theo lửa mới thành thất gia. Chú xin cảm ơn bà nội của chúng tôi là nhiều. Bà cô cũng là chú vụ để chúc mừng cho cháu được trong năm hạnh phúc. Thì cô dâu bích trâm về bên chồng phục vụ bích chồng cho tốt nghe cháu. Trong chồng thì cháu phải bớt lời cơm xôi bớt lửa suốt đời không khê. Vâng, xin cảm ơn hai bà rất là nhiều. Kính thưa tất cả các viên ngay thuật. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ. Gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển bên mong không đông đầy tình mẹ. Mây trời đậm đồng không phụ kính. Con bỏ con sinh thành dưỡng dục. Và chúng con xin hứa dạ, sẽ luôn cha mẹ bên ơi. Nhau. Sẽ luôn bên nhau. Rồi hãy đứa nhìn máy luôn đi cha mẹ. Xin mời cha mẹ uống dạ, cái rượu chúc mừng trai con được trong năm hạnh phúc. Con trai như rượu thể sơn. Nhìn mẹ như biểu trong buồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ tính cha. Cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Xui vâng, anh đã đủ hai chú vụ chúc mừng trai con được trong năm hạnh phúc. Dạ rồi, cũng ly uống luôn ạ. Anh ước mong rằng hai đứa mình thành đôi. Để hai chúng ta sẽ kết duyên vợ chồng. Một tiếng thôi mình đi hết đoạn đường đời. Sông cạn đá mòn mình vẫn nắm chặt tay. Anh xin cảm ơn đời vì được người anh thương. Để ta sớm hôm lo cây hái đương trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối. Đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Bà con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới. Pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau. Nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời. Đám cưới tụi mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau. Bởi thế khép lại và trước khi kết thúc chương trình hôm nay thì quý vị cũng xin thay mặt cho ông Tấn Sáng trọng nghĩa cũng xin tổ chức cho cô dâu và chú rể trong năm tình phi phàm bạc đầu nghĩa phu thê xin kính chúc cho nhận được dạy tạo châu huyền và chúc các thầy vị một buổi tiệc thật vui vẻ ngon miệng và tràn đầy hạnh phúc xin hết tôi lòng phát tay giùm con luôn ạ. Và trước khi hỏi đại trai thì cũng xin phép tự giảng về thì quý vị cũng xin thay mặt cho hỏi trai xin mời tất cả phái đồng hỏi đại chúng ta bước qua hỏi đại trai để dùng buổi diễn thất bại chiến thiết định của phái đồng hỏi. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây. Mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên. Đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng.
ý thiết tình chàng một già sắc son mắm quá cao trầu để duyên mãi đầm sâu rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu nguyệt lão tơ hồng sẽ mối lương duyên. Ô ô ô kìa kìa mau tới đây mà xem mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 xôn xao niềm vui ngày cưới cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa khăn đóng ao dài xinh trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 mái như loan phường hòa minh như sắc cầm háo hợp đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca càng chén nâng ly mời cô bác gần xa mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng ý thiết tình chàng một già sắc son mắm quá cao trầu để duyên mãi đầm sâu rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu nguyệt lão tơ hồng sẽ mối lương duyên. Ô ô ô kìa kìa mau tới đây mà xem mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 xôn xao niềm vui ngày cưới cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa khăn đóng ao dài xinh trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 mái như loan phường hòa minh như sắc cầm háo hợp đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca càng chén nâng ly mời cô bác gần xa mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng bên đàn trai và bên đàn gái ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời đây cô dâu còn kia chú rể hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp xinh như hoa là bà xã tôi đầy những vàng trao nàng đính nước nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng bên đàn trai và bên đàn gái ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời đây cô dâu còn kia chú rể hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp xinh như hoa là bà xã tôi đầy những vàng trao nàng đính nước nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành không ai bằng được ông xã tôi đầy những vàng trao tràn đính ước mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui.
ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng chào nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng chào chàng đến ước, mong ngày mai con đàn châu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng chào nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Xem sâu
chúng ta nguồn gốc từ đâu, tổ tiên có chút người sau mới có mình, và để nhớ ơn ơn đền ông bà tổ tiên tổ nguồn. Hãy sự mời đơn ngôi của chúng ta sẽ có bốn lễ cưới đầu. Lễ thứ nhất, nhất lễ, nhị lễ, tam lễ, tứ lễ. Hãy sự mời chúng lễ cùng với cưới đầu của chúng ta được xem chắc sự việc là làm lần lễ ông bà hiện tiền. Tại làm lễ bà hiện tiền thì sẽ được mời chúng lễ phụ chúng ta cùng rót hai ly rượu và tắt hai cây đèn cầy. Xin được mời chúng lễ cùng với cưới đầu cùng nâng rượu lên cho ông nội cùng với bà nội. Dạ rồi. Cùng với chị ta. Ông bà cô bác hiện tiền xong thì sẽ được tiếp theo chúng ta cùng với nhau chúng ta cùng chuẩn bị lên cho cha và mẹ. Dạ, tiếp theo sẽ được mời bà nữ chủ hôn chúng ta về đây góp một đề cho ông. Mày góp vô lại cái ca. Đây rồi. Hãy sống có tiếng cũng được. Anh chị mới mời đấy em. Anh chị trước đây rồi mình cũng cũng mời lại cho hai em uống nha. Mời. Nó nghe nó đặt mà vừa lại nghe. Mời lại cho hai em cho anh chị hai cho bà mày hút nha. Dạ uống hai lần. Hai họ đã đến giờ phút này đây thì cha cũng xin khép lại buổi lễ thân hôn cho chú rể yêu thương cùng với cô bức công. Hai cha cũng xin được chân thành cảm ơn thân tộc hai họ của chú rể yêu thương cùng với cô bức công đã tạo mọi điều kiện dễ dàng giúp cho buổi lễ diễn ra một cách nhanh chóng và tốt đẹp. Em trai cũng xin được thay lời cho ông bà nam chủ hôn gửi lời cảm ơn thành đến đến quý thật nhà gái cũng như là tất cả ông bà cô bác họ hàng của ông bà nam chủ hôn đã dành chút thời gian đến đây tham dự buổi tiệc và cùng chúc mừng hạnh phúc cho đôi bên ngày hôm nay. Và giờ đây để cho buổi lễ thành công tốt đẹp, chúng ta cùng chạm tay thật nâng ly rượu. Tôi thành cảm ơn. Dạ, cũng xin được thay lời cho ông bà nam chủ hôn trân trọng kính mời quý thân tộc nhà gái của chúng ta tiến ra phía trước ngồi vào cuối bàn tiệc dùng một buổi tiệc thân mật cùng với nhà trai của chúng tôi. Dạ, xin được trân trọng kính mời.